Lời khai bất nhất của cựu bộ trưởng trong phiên xử vụ AVG. Qua quá trình xét hỏi thì ông Nguyễn Bắc Son liên tục thay đổi lời khai về 3 triệu đô la Mỹ. Còn ông Trương Minh Tuấn thì phủ nhận việc được người tiền nhiệm hứa rằng sẽ đưa lên làm bộ trưởng. Phiên xét xử vụ án Mobifone mua 95% cổ phần của AVG tạm nghỉ sau 3 ngày xét hỏi để tạo điều kiện cho ông Nguyễn Bắc Son, cựu Bộ trưởng Thông tin và Truyền thông, gặp gia đình, bàn các phương án khắc phục số tiền 3 triệu đô la Mỹ đã nhận của cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị AVG Phạm Nhật Vũ. Và theo nhận định của thành viên hội đồng xét xử, phiên tòa có thể kết thúc sớm hơn dự kiến ngày 31 tháng 12 vì hầu hết các bị cáo đã thừa nhận tội danh, và chỉ duy nhất có ông Nguyễn Bắc Son phủ nhận cáo buộc chủ mưu và có những thay đổi về lời khai về việc nhận hối lộ. Sáng không nhận tội, chiều lại thay đổi. Bị cáo Nguyễn Bắc Son hầu tòa với thể trạng sức khỏe không ổn định. Ông này nhiều lần phải vào phòng cách ly khi phần họ xét hỏi đang diễn ra. Hội đồng xét xử và đại diện viện kiểm sát thường hỏi bị cáo sức khỏe như thế nào và trước khi thẩm vấn nội dung liên quan đến vụ án. Và trong số 14 bị cáo thì cựu bộ trưởng là người duy nhất thay đổi lời khai về khoản tiền nhận hối lộ. Trong sáng ngày 17 tháng 12 thì ông Son phủ nhận cáo buộc cầm 3 triệu đô la Mỹ từ Phạm Nhật Vũ. Ông Son giải thích rằng trong thời gian làm việc với cơ quan điều tra, sức khỏe tinh thần bị cáo không tốt, và sau 2 lần ngất trên bàn hỏi cung thì ông đã thừa nhận cầm 3 triệu đô la Mỹ với lý do là để giữ lại mạng sống. Hội đồng xét xử khi đó đã công bố bản tự khai và đơn xin khắc phục hậu quả, cũng như bản vẽ sơ đồ nơi để tiền và ly trữ tiền, và thể hiện ông Nguyễn Bắc Son đủ điều kiện sức khỏe khi làm việc này. Tuy nhiên thì cựu bộ trưởng nói rằng cơ quan điều tra hướng dẫn như vậy nên ông phải làm theo. Và chỉ khi thẩm phán đọc lá thư của ông Son gửi vợ, có đoạn kể về việc ông đã khai báo số tiền nhận của Phạm Nhật Vũ, thì bị cáo mới im lặng. Và sau giờ nghỉ trưa thì ông Son bất ngờ thay đổi lại lời khai. Bị cáo này thừa nhận đã cầm 3 triệu đô la Mỹ và hơn 700.000 đô la Mỹ từ lãnh đạo Mobifone. Tuy nhiên thì cựu bộ trưởng nói không đưa số tiền này cho con gái. Bị cáo khai đã tiêu xài cá nhân nhưng không nhớ mục đích, đồng thời hứa sẽ trả lại trong thời gian sớm nhất. Ở trong phần xét hỏi thì ông Son cũng là bị cáo duy nhất cho rằng cáo trạng đánh giá chưa đúng vai trò của ông trong vụ án này. Dành gần 1 tiếng trình bày các quan điểm thì cựu Bộ trưởng Thông tin và Truyền thông nói rằng trong vụ án thì không có ai là chủ mưu. Ông ta chỉ thừa nhận là người đứng đầu chịu trách nhiệm, không phải là người cầm đầu. Trong khi các nguyên nhân chủ quan và khách quan nêu ra thì bị cáo thừa nhận đã nhận thức pháp luật chưa đầy đủ. Ông Son mong hội đồng xét xử xem xét bối cảnh lúc đó để giảm án cho các bị cáo. Và xác nhận lại lời khai thì ông Son thừa nhận đã chỉ đạo ông Trương Minh Tuấn ký quyết định phê duyệt dự án khi chưa được cấp trên phê duyệt. Tuy nhiên thì bị cáo lại phủ nhận chỉ đạo bị cáo Lê Nam Trà là cựu chủ tịch của Mobifone gấp rút ký hợp đồng với AVG ngày 25 tháng 12 năm 2015. Tôi không chỉ đạo anh Trà. Hôm họp tổng kết thì anh Trà nói rằng đang hoàn tất hồ sơ, phân công anh Hải ký. Tôi nói đó là việc nội bộ của Mobifone, không chỉ đạo ai ký hay là ký vào thời điểm nào. Ông Son trình bày, không hứa đưa ai lên làm bộ trưởng. Trong 3 ngày xét hỏi thì hội đồng xét xử ghi nhận ông Trương Minh Tuấn và 12 bị cáo còn lại cơ bản đồng ý với các cáo buộc của viện kiểm sát, thừa nhận tội danh truy tố. Nhưng ông Tuấn cho rằng mình không được trao đổi bàn bạc về việc Mobifone mua lại cổ phần của AVG. Và trái lại với lời khai của ông Son thì bị cáo Trương Minh Tuấn nói không phụ trách lĩnh vực tài chính, kế hoạch, nên ban đầu không được bộ trưởng phân công tham gia dự án, và ông chỉ làm một số việc theo chỉ đạo của cấp trên. Và rất đáng chú ý thì ông Trương Minh Tuấn khai người tiền nhiệm không hứa hẹn sẽ đưa ông lên làm bộ trưởng khi yêu cầu ký giấy tờ liên quan trong thương vụ AVG. Có thể quá trình làm việc, cơ quan điều tra đã có sự hiểu nhầm nào đó. Hoàn toàn không có việc đó, ông Tuấn khẳng định. Và ông Nguyễn Bắc Son cũng xác nhận không hứa hẹn gì về việc này. Và trong quá trình xét hỏi thì hội đồng xét xử đặt nhiều câu hỏi đối với ông Tuấn về việc ký quyết định phê duyệt dự án trái quy định. Cựu Bộ trưởng Thông tin và Truyền thông thừa nhận việc ký quyết định phê duyệt dự án không thuộc chức năng, nhiệm vụ của mình, nhưng trên trực tiếp chỉ đạo nên ông bắt buộc phải làm theo. Bị cáo thì không phụ trách nên không biết dự án phải làm theo luật đầu tư và luật quản lý sử dụng vốn của nhà nước.
và sau này làm việc với cơ quan điều tra, thì tôi nhận thức phải tuân theo cả hai luật này. Tôi trình bày. Về việc hối lộ thì ông Trương Minh Tuấn thừa nhận quá trình thực hiện dự án thì ông Phạm Nhật Vũ nhiều lần liên hệ hỏi thăm về tiến độ. Tuy nhiên thì ông Vũ không thúc giục vì biết bị cáo không tham gia chỉ đạo xuyên suốt. Và sau khi dự án hoàn tất thì hai bên không thỏa thuận chuyện tiền nong. Đến Tết năm 2016, sau khi đại hội thì Vũ đến phòng làm việc của tôi với tư cách là tặng hoa chúc mừng tôi trúng cử. Và chiều tối hôm ấy thì tôi mở gói quà ra thì thấy 200.000 đô la Mỹ. Bị cáo trình bày và khai đã nhận số tiền này trong bối cảnh nhiều người đến chúc mừng sau đại hội. Và sau này thì ông Tuấn nhận thức rằng đó là tiền ông Vũ cảm ơn khi bị cáo ký quyết định phê duyệt dự án liên quan đến thương vụ mua bán cổ phần AVG, chi hàng triệu đô la để rời bỏ AVG. Cũng gặp vấn đề về sức khỏe thì ông Phạm Nhật Vũ được tòa cho phép ngồi ghế để trả lời thẩm vấn. Và sau ngày xét xử đầu tiên thì ông Vũ được đưa đến bệnh viện để tiếp tục điều trị. Và nói về thương vụ mua bán thì bị cáo Vũ khai rằng số tiền nhận về tương đương vốn đã bỏ ra để đầu tư. Và mục đích lớn nhất mà ông đạt được khi chuyển nhượng 95% cổ phần là rời bỏ AVG để làm việc khác. Và do đó thì bị cáo đã chi 6,2 triệu đô la Mỹ cho các bị cáo Nguyễn Bắc Son, Lê Nam Trà, Trương Minh Tuấn và Cao Duy Hải dù không hề thỏa thuận. Và theo khai báo thì đây là tiền cá nhân ông Vũ có được từ những việc làm ăn khác. Và khi hoàn trả gần 9.000 tỷ cho Mobifone thì Phạm Nhật Vũ nói rằng ngoài số tiền đã nhận từ thương vụ, ông còn phải bỏ thêm 450 tỷ để thanh toán các khoản phát sinh, và bị cáo tự nguyện trả lại tiền vì không muốn mang tiếng chiếm đoạt tài sản của nhà nước và để cho những người liên quan đến vụ án được giảm nhẹ trách nhiệm. Và trình bày với tư cách là người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan, bà Kolmakova Ekaterina Verivekna, vợ bị cáo Vũ, nói rằng để có được số tiền lộn lại thì chồng bà đã phải đi vay mượn gom góp gần trong 1 năm rồi. Và theo người phụ nữ này thì ông Phạm Nhật Vũ có rất nhiều cơ hội ở lại nước ngoài nhưng đã không chịu trốn tránh. Và với việc khắc phục triệt để hậu quả vụ án với số tiền lớn nhất trong lịch sử tố tụng Việt Nam thì vợ cựu chủ tịch của AVG mong hội đồng xét xử cho bị cáo Vũ được hưởng khoan hồng đặc biệt. Và ngày mai, ngày 20 tháng 12 thì phiên tòa xét xử 14 bị cáo trong đại án Mobifone sẽ tiếp tục diễn ra. Cựu chủ tịch hội đồng quản trị Mobifone: tôi không thỏa thuận với ông Phạm Nhật Vũ. Ông Lê Nam Trà bật khóc khi nhắc đến hàng loạt cấp dưới phải hầu tòa. Và cựu chủ tịch của Mobifone nhận trách nhiệm nhưng khẳng định không hề thỏa thuận với Phạm Nhật Vũ khi mua AVG. Sáng ngày 21 tháng 12 thì nhóm luật sư bào chữa cho bị cáo Lê Nam Trà, cựu chủ tịch hội đồng thành viên Mobifone, trình bày quan điểm về bản luận tội của Viện Kiểm sát. Luật sư Phan Trung Hoài nói rằng cáo buộc của Viện Kiểm sát Nhân dân Hà Nội đã đánh giá xác đáng vai trò của ông Trà, và luật sư chỉ nêu một số vấn đề về bối cảnh xảy ra vụ án và nhận thức của các bị cáo để hội đồng xét xử xem xét trước khi nghị án. Ông Hoài dẫn văn bản chứng minh rằng việc Mobifone đề xuất mua lại một kênh truyền hình là chiến lược độc lập và có từ trước khi AVG có nhu cầu bán cổ phần. Và chiến lược này được những người tiền nhiệm của ông Lê Nam Trà thống nhất từ năm 2014. Và nhắc lại lời khai của cựu Bộ trưởng Nguyễn Bắc Son, người bào chữa nói khi thực hiện dự án thì Bộ Thông tin và Truyền thông cũng như là Mobifone đều lúng túng trong việc áp dụng quy định của pháp luật. Việc các bộ ngành chức năng cùng trả lời đơn vị phê duyệt dự án là Bộ Thông tin và Truyền thông khiến các bị cáo nghĩ rằng đang làm đúng. Và chỉ đến quá trình điều tra thì ông Trà mới nhận thức được thẩm quyền phê duyệt dự án thuộc về Thủ tướng, nói rằng tên gọi dự án quyết định thẩm quyền phê duyệt và việc thẩm định giá. Phía AVG gọi là thương vụ là mua bán cổ phần, nhưng ở phía Mobifone thì lại coi đây là đầu tư mua lại hãng truyền hình kỹ thuật số. Và như vậy thì cách hiểu khác nhau dẫn đến việc nhận thức về thẩm quyền phê duyệt dự án có sự khác biệt. Và bên cạnh đó thì điều lệ Mobifone quy định Bộ Thông tin và Truyền thông phê duyệt các khoản đầu tư ngoài ngành vượt thẩm quyền của hội đồng thành viên. Và ban đầu thì Mobifone đề xuất mua một hãng truyền hình. Khi lãnh đạo Bộ giới thiệu thì đơn vị này mới làm biên bản ghi nhớ với AVG. Sau đó thì Mobifone đã báo cáo trung thực tình hình tài chính của AVG với Bộ. Và đây là cơ sở để Bộ Thông tin và Truyền thông làm báo cáo gửi chính phủ. Luật sư nhấn mạnh rằng việc ông Lê Nam Trà là bị động và phải ký thay hợp đồng chuyển nhượng dù quyết định của hội đồng thành viên giao cho Tổng Giám đốc Cao Duy Hải làm việc này. Và tại cuộc tổng kết cuối năm, khi ông Hải từ chối ký hợp đồng thì Bộ trưởng Nguyễn Bắc Son đã yêu cầu
bị cáo trả phải ký. Và về hành vi nhận hối lộ 2,5 triệu đô la Mỹ từ Phạm Nhật Vũ thì ông Hoài nói cáo trạng bỏ sót chi tiết ông Trà tự thú. Nhưng trong bản luận tội mới đây thì đại diện cơ quan công tố đã đề cập đến việc này và đề nghị hội đồng xét xử tuyên mức án thấp hơn so với khung truy tố. Luật sư nói rằng ngày 13 tháng 10 năm 2018 thì Lê Lam Trà tự thú về việc nhận hối lộ trước 7 tháng so với thời điểm bị cáo Phạm Nhật Vũ tự thú rằng đưa hối lộ. Cộng thêm việc nộp lại 100% số tiền đã nhận thì nhóm bảo chữa cho rằng cựu chủ tịch hội đồng thành viên Mobifone đã giúp cơ quan điều tra làm rõ bản chất của vụ án. Và các luật sư mong hội đồng xét xử xem xét những tình tiết này để áp dụng chính sách khoan hồng đối với bị cáo Lê Lam Trà. Và để tự bào chữa sau đó thì ông Trà thừa nhận tội danh cáo buộc là đúng, nhưng cho rằng viện kiểm sát đề nghị quá nghiêm khắc. Cựu chủ tịch hội đồng thành viên Mobifone bật khóc và mong tòa giảm nhẹ hình phạt cho các bị cáo dưới quyền. Bị cáo với cương vị là chủ tịch hội đồng thành viên đã không đủ khả năng để dẫn dắt vượt qua các sức ép, để đồng nghiệp cấp dưới phải ngồi trước vành móng ngựa. Trách nhiệm này thuộc về tôi, ông Trà nói, và khẳng định bản thân không thỏa thuận gì với ông Phạm Nhật Vũ. Và theo luận tội của đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân thì ông Trà nhận thức rõ tài chính của AVG yếu kém, nợ vay lớn, kinh doanh thua lỗ. Việc thực dự án phải tuân theo luật, nhưng thực hiện chỉ đạo của Nguyễn Bắc Son, bị cáo cùng với Cao Duy Hải đã chỉ đạo cấp dưới lập dự án trình Bộ Thông tin và Truyền thông phê duyệt. Và sau đó thì ông Trà là người ký hợp đồng chuyển nhượng theo chỉ đạo của ông Son và được ông Phạm Nhật Vũ đưa 2,5 triệu đô la Mỹ. Qua quá trình điều tra và tại tòa thì bị cáo thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội. Bị cáo cùng với lãnh đạo Mobifone khắc phục thiệt hại nên cần áp dụng mức án dưới khung hình phạt. Về tội nhận hối lộ thì bị cáo nhận được số tiền đặc biệt lớn, lẽ ra phải xử mức án cao nhất của khung hình phạt. Tuy nhiên thì bị cáo viết đơn tự thú trước khi bị khởi tố và nộp lại toàn bộ số tiền đã nhận, lại có nhiều thành tích xuất sắc nên cần giảm nhẹ đáng kể hình phạt. Viện Kiểm sát đề nghị tòa tuyên án ông Lê Lam Trà từ 7 đến 8 năm tù với tội vi phạm quy định về quản lý đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng, 16 đến 17 năm tù về tội nhận hối lộ và tổng hình phạt là từ 23 đến 25 năm tù.